Đây là bộ công cụ an toàn thực phẩm của bạn. Nó không nói cho bạn biết các quy định mà bạn phải tuân thủ. Những điều đó nằm trong kế hoạch kiểm soát thực phẩm của bạn. Nhưng nó cung cấp cho bạn nhiều hướng dẫn tốt về những việc mà bạn và nhân viên của bạn có thể làm để đáp ứng các quy định và giữ cho thực phẩm an toàn để ăn. Tất cả mọi thứ trong bộ công cụ này được nghĩ ra cùng với các doanh nghiệp thực phẩm thực tế giống như doanh nghiệp của bạn. Họ nói với chúng tôi những gì sẽ giúp đào tạo nhân viên một cách nhanh chóng và nhắc nhân viên đưa ra các quyết định tốt. Bộ công cụ này sử dụng các thông điệp đơn giản, vui nhộn và dễ hiểu. Trong bộ công cụ của bạn, bạn sẽ tìm thấy áp phích, giấy dán nam châm, một bảng trắng có nam châm và bút, một cuộn băng keo, trò chơi bằng thẻ nhận biết dị ứng và tạp chí Người bạn an toàn thực phẩm. Hãy suy nghĩ về việc sắp đặt những công cụ này xung quanh doanh nghiệp của bạn, nơi mà nhân viên của bạn sẽ sử dụng chúng hiệu quả nhất. Ví dụ, để tạp chí ở khu vực nơi nhân viên thích đứng chơi và nghỉ ngơi. Suy nghĩ về nơi nhân viên của bạn có thể chơi trò chơi bằng thẻ trong 5 phút. Nam châm có thể dính vào thép không rỉ, giúp bạn có thể di chuyển chúng xung quanh khu vực chuẩn bị thực phẩm của bạn. Bảng trắng có nam châm có thể được sử dụng để ghi lại nhanh chóng các ghi chú. Bạn có thể muốn đặt nó lên tủ lạnh để ghi lại nhiệt độ tủ lạnh hàng ngày. Băng keo là một cách nhanh chóng và dễ dàng để dán nhãn các hộp đựng thức ăn với các thông tin quan trọng như khi nào thì thực phẩm cần được vứt bỏ. Ngoài ra còn có nhiều thông tin hơn như video và các bài nghiên cứu tình huống có trên mạng. Bộ công cụ này là của bạn. Sử dụng nhiều hoặc ít công cụ trong đó tùy ý bạn. Điều chỉnh nó cho phù hợp với bạn và doanh nghiệp của bạn. Truy cập trang web của chúng tôi nếu bạn muốn đặt mua nhiều công cụ trong hộp hơn. Và nếu bạn có góp ý về các công cụ hữu ích khác nên được đưa vào trong bộ công cụ, hãy gửi email cho chúng tôi và cho biết ý kiến của bạn.